Các bạn, cái món đậu bắp mình cuốn tàu hũ kỳ ha. Hoặc là các bạn nhiều chỗ thì không có gọi là tàu hũ kỳ mà người ta gọi là dán đậu các bạn ha. Giờ mình đã xong rồi nè các bạn. Cái món này các bạn ăn nóng ha. Nó đó. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp cùng mình nha các bạn. Cái vị của nó thì nó hơi mặn mặn ha, ngọt ngọt ha, chua chua nữa các bạn, ăn rất là lạ miệng. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là tàu hũ ki ha, mình cuốn với lại đậu bắp nè các bạn. Trước tiên thì mình sẽ có là đây là mấy trái đậu bắp ha. Đó, cái trái đậu bắp như thế này nè các bạn. Các bạn thấy gì như vậy chứ nó bự như vậy ha, nhưng mà nó rất là non nha các bạn nè. Em bẻ thử cho các bạn xem ha nè. Đó. Rất là non luôn. Đây là một miếng tàu hũ ki lá này các bạn ha. Đây là cái miếng tàu hũ ki lá của mình, nó rất là lớn. Còn gia vị đi kèm thì mình sẽ có là đi kèm mình sẽ có là tỏi với ớt mình đã băm sẵn rồi nè các bạn ha. Đây là giấm gạo nha các bạn. Đây là nước mắm chai và đường. Rồi bây giờ là bắt đầu mình sẽ vô bếp mình làm nha các bạn. Rồi bây giờ trước tiên mình sẽ đi cắt những cái trái đậu bắp này ra nha các bạn ha. Mình cắt những cái đậu này bỏ ha. Và cái đuôi này luôn. Những cái trái này nó hơi dài á các bạn ha, mình sẽ cắt nó ra làm đôi như thế này ha. Cắt như thế này nè các bạn. Đậu bắp này thì mình cũng sẽ có nó là hai loại nha các bạn. Một cái loại là cái trái đậu bắp này nó trắng như thế này ha. Và một loại nữa thì nó màu xanh hơn. Nhưng mà mình không có mua cái loại màu xanh đó, mình chỉ xài cái loại mình mua cái loại màu trắng này nè các bạn. Các bạn cắt như thế cho đến hết những cái trái đậu bắp này ha. Rồi trong thời gian mà mình đi cắt cái phần đậu bắp thì mình sẽ bắt cái nồi nước lên mình luộc nha các bạn. Mình luộc sơ cái đậu bắp của mình mới được ha. Đó, trong lúc này mình nấu nước thì mình sẽ nên cho vào đây một xíu muối để cho cái nước của mình nó mau sôi hơn ha. Bây giờ cái phần đậu bắp mình cũng đã cắt xong như thế này nè các bạn ha. Giờ mình sẽ đi luộc nó ha. Bây giờ cái nồi nước của mình giờ nó cũng đã sôi rồi. Rồi bây giờ cái nồi nước của mình nó đã sôi rồi nè các bạn ha. Đó. Bây giờ mình sẽ cho cái phần đậu bắp này vô mình luộc ha. Các bạn trần sơ cho nó qua khoảng chừng 2 đến 3 phút là được rồi nha các bạn. Rồi mình sẽ để ra một cái thau nước đá ha, cho nó giữ cái độ giòn của cái phần đậu bắp của mình lại ha. Rồi bây giờ cái phần đậu của mình nè các bạn. Các bạn thấy nó đã chuyển sang một cái màu xanh sậm hơn rồi ha. Giờ mình sẽ vớt nó ra nha. Vớt nó ra cho nó ra cái thau nước đá đó các bạn. Nè mình đã chuẩn bị đây sẵn một cái thau rồi nè. Có nước đá sẵn luôn rồi đó các bạn. Ngâm nó xong ha, các bạn vớt nó ra nha các bạn, vớt nó ra để cho ráo nước ha. Đây một lát nữa mình sẽ cuốn vô trong cái phần tàu hũ ki lá này của mình nè các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt những cái lá tàu hũ ki này ra nha các bạn. Rất là lớn, nó bự như thế này nè các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt nó ra. Các bạn cắt ra cho cái miếng dừa mình gói ha.
Đó các bạn. Rồi bây giờ mình đã cắt nó mới xong rồi nè các bạn ha. Mình cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ như thế này nè. Một lát nữa mình cuốn nó lại cho nó dễ nha các bạn. Giờ mình sẽ đi cuốn nó ha. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ cuốn nè các bạn. Các bạn cuốn, mình lựa những cái cuốn nhỏ mình cuốn trước ha. Các bạn có thể cuốn nó như thế này ha, hoặc là các bạn cuốn ngang như thế này nè. Các bạn cuốn nó như thế này thì mình sẽ cắt bỏ hai cái đầu này nha các bạn. Nó đã dư ra rồi, tại vì hồi nãy mình lại cuốn cái cuốn nó bự á, cái cọng nó bự á, cho nên mình sẽ cuốn nó như thế. Và đây cũng là một cách, mình sẽ cuốn cách khác như thế này nè các bạn. Các bạn cũng có thể bạn cắt cái miếng tàu hũ kỳ này lớn hơn ha, cho mình dễ cuốn hơn. Các bạn, mình sẽ cuốn nó như thế này ha. Đó, các bạn cuốn như thế cho đến hết cái phần tàu hũ kỳ với lại đậu bắp của mình nha các bạn. Mình đã quấn xong hết rồi ha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đem đi chiên nha các bạn. Rồi giờ mình đã bắt cái chảo lên cho nó nóng nha các bạn. Giờ mình sẽ cho dầu vô ha. Các bạn để dầu cho nó nóng ha, cho nó nóng thiệt nóng á các bạn, để mình chiên cái phần cái cuốn đậu của mình đó, nó sẽ không có bị bung ra ha, mà nó không có rút dầu, nó không có thấm dầu nhiều nữa các bạn. Rồi bây giờ dầu của mình nó đã nóng nhiều rồi đó các bạn thấy mình để chiếc đũa vô ha, nó sôi lên rất là nhiều. Bây giờ mình sẽ cho cái phần đậu này vô mình chiên nha các bạn. Các bạn chiên á, nhớ để cái phần mà cái mép mình cuốn nè, mình sẽ để xuống dưới nha. Như vậy cái cuốn của mình nó sẽ không có bị bung ra nha. Phình lên rồi đó các bạn. Cái này hồi nãy mình cuốn không có sát á, rồi nó bung ra. Cái này thì mình chiên nó rất là mau vàng nha các bạn. Các bạn mà để lửa cho nó nóng nha, dầu cho mình nó sôi thiệt sôi á, rồi nó rất là mau vàng nè. Mới đây các bạn thấy không, nó đã phì vàng rồi nè. Mình sẽ gấp nó ra nè.
Rồi giờ mình đã chiên xong rồi nè các bạn ha. Giờ mình đã đi làm cái nước rồi mình chấm nó ha, hoặc là có thể mình ghim nó luôn đó các bạn. Sẵn cái chảo dầu của mình còn nóng đó các bạn. Giờ mình sẽ để vô mình khử những cái thứ này ha. Nãy mình đã chắc cái dầu ra rồi á, giờ còn lại một ít nè, mình sẽ để tỏi với lại ớt cho mình khử luôn. Các bạn khử tỏi với ớt cho nó thơm ha. Rồi bây giờ tỏi ớt của mình nó đã vàng rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ tắt bếp ha. Mình sẽ cho vô đây là 2 muỗng canh nước mắm chai nha các bạn. Một muỗng canh giấm gạo ha. Rồi 1 muỗng canh đường. Bạn sẽ quậy cái hỗn hợp này cho nó tan ra hết ha. Giờ mình sẽ bắt lửa lên. Các bạn để lửa nhỏ thôi, để cho lửa nó hơi vừa vừa thôi, đừng có quá lớn. Rồi mình quậy cái hỗn hợp này các bạn, cho nó thắng, cho nó sệt kẹo lại ha. Rồi bây giờ cái phần nước này nè các bạn ha, mình đã thắng cho nó kẹo lại rồi ha. Đó các bạn thấy không, nó sệt lại rồi đó các bạn. Các bạn nêm lại coi nó vừa ăn chưa ha. Chứ như vậy thì khẩu vị của mình như vậy thì nó đã vừa. Còn khẩu vị của các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình ha. Giờ mình sẽ cho cái phần này vô đây nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đảo sơ nó ha. Các bạn đảo sơ cho nó rút hết cái gia vị vô đây trong những cái cuốn này của mình nè các bạn. Nó rút khô hết thì mình sẽ tắt bếp nha các bạn. Rồi bây giờ đến đây cái món tàu hũ ki á các bạn, mình cuộn với đậu bắp đến đây thì nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình ha. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn. Nhưng mình nói với các bạn ha, là cái món này các bạn ăn nóng nó mới ngon nha các bạn. Các bạn để nguội là cái phần tàu hũ ki á thì nó sẽ mềm lại ha, nhưng là nó sẽ hơi dai đó các bạn. Các bạn ăn nóng thì nó sẽ không có bị dai ha.